Hello, xin chào mọi người đã quay trở lại với kênh Duyên Beauty. Trong video này hôm nay Mỹ Duyên sẽ giới thiệu đến chị một căn 3 phòng ngủ tại phân khu Orchard Collection của tổng dự án Sycamore Bình Dương nha. Thì đây là một loại căn tiêu chuẩn 3 phòng ngủ. Nó là tiêu chuẩn về thôi nhưng mà cái diện tích cũng rất là lớn nha anh chị. Với diện tích đặt làm là 125m². Thì trên cái hình này nó sẽ gồm có 2 loại layout. Một là cái layout bàn giao đúng theo cái tiêu chuẩn hợp đồng cho anh chị. Và trên đây là layout bố trí nhà mẫu của chủ đầu tư. Thì họ sẽ thiết kế lại cái phòng ngủ đầu tiên, đập bỏ bớt một phần tường để làm một cái phòng chức năng. Hiện tại là đang làm cái phòng đọc sách ở trong nhà mẫu. Và Duyên thấy cái layout này nó khá là đặc biệt ha. Một cái thiết kế side by side là tất cả các phòng ngủ ở đây và các phòng khách sẽ theo phương ngang, giúp cho tất cả các phòng ở đây đều sẽ có thể đón nắng, đón gió tự nhiên và sẽ có tầm view rất là đẹp. Ok, xin mời anh chị cùng Mỹ Duyên tham quan nha. Khác biệt với căn 2 phòng ngủ thì căn 3 phòng ngủ này có thiết kế với diện tích rất là rộng, sẽ có thêm phần tiền sảnh như thế này nè anh chị. Ở đây thì mình có thể bố trí là một cái tủ giày dép để đây cũng được. Và có một điểm đặc trưng của Capitaland đó chính là bếp kính. Thì anh chị có thể làm một cái phần cửa lùa để có thể kéo qua đây, giấu hẳn cái bếp này vào bên trong luôn. Và cái điểm đặc trưng của căn hộ này đó chính là thiết kế column free. Có nghĩa là gì anh chị? Thì tất cả những cái tường chịu lực ở đây sẽ được dồn ra hẳn vào những cái tường biên. Thì tường này sẽ không phải là tường chịu lực. Thì anh chị có thể hoàn toàn đập bỏ để mở bung cái bếp này ra cho cái không gian kết nối với phòng khách rất là rộng. Tuy nhiên thì mình sẽ phải hy sinh toàn bộ cái tủ bếp mà của chủ đầu tư Capitaland họ bàn giao cho mình nha. Và anh chị có thể thấy ở đây á, là cái phần bếp, tủ bếp này họ làm cái thiết kế cái mặt bếp rất là tinh tế và đẹp theo đúng cái màu này luôn. Và có cái mặt bếp sẽ bàn giao y chang về cho mình. Thì anh chị có thể thấy là ở đây sẽ có những cái thiết bị bếp bàn giao đúng theo tiêu chuẩn của căn 2 phòng ngủ, như là bồn rửa TK nè, toàn là những thiết bị rất là xịn, hay là máy hút mùi mặt bếp của Bosch. Và đặc biệt hơn nữa đó chính là căn 3 và 4 phòng ngủ sẽ có bàn giao thêm cho anh chị cái phần lò nướng của Bosch luôn nha. Và bên đây chính là phần sân phơi. Duyên thấy rất là rộng nha. Nhưng mà sân phơi ở đây thì cục nóng máy lạnh sẽ để bên ngoài thêm một cái phần mà chủ đầu tư Capitaland họ bonus thêm, sẽ không chiếm cái không gian ở bên trong đây, để anh chị có thể bố trí thêm một cái tủ để máy giặt hay máy sấy ngoài đây cũng được. Với thiết kế không gian căn hộ theo phương ngang như thế này thì không gian sinh hoạt chung và không gian sinh hoạt riêng sẽ được phân tách rất là rõ ràng. Thì anh chị có thể thấy là không gian phòng khách ở đây rất là rộng luôn anh chị, lên tới 45m², tương đương với lại căn 1 phòng ngủ luôn đó. Và ở đây mình có thể thấy là họ sẽ không có làm tường trong căn nhà mẫu này, mà họ đập một phần để thiết kế cái phòng này thành một cái phòng đọc sách. Nhưng mà nếu mà anh chị có nhu cầu để cho không gian phòng khách của mình rộng hơn lên tới 55m² thì mình hoàn toàn có thể đập bỏ cái bức tường này ha. Trong căn nhà mẫu này thì chủ đầu tư họ đang bố trí một cái bộ bàn ăn rất là lớn, có thể ngồi từ 6 cho đến 8 người. Nhưng mà nếu mà anh chị không có nhu cầu thì mình có thể thiết kế bên đây đem cái bộ bàn ăn này qua bên đây để làm một cái bộ bàn ăn khiêm tốn hơn. Và mình thiết kế không gian này trở thành một cái không gian phòng chức năng hoặc là một cái phòng làm việc cũng được. Và với cái không gian rất là rộng thì chủ đầu tư họ sẽ bố trí ở đây là 2 cái máy lạnh, và tổng cộng căn nhà này lên tới 5 cái máy lạnh nha anh chị. Xin mời anh chị cùng Duyên tham quan phần ban công nha. Đây là một chiếc ban công rất là quen thuộc mà anh chị có thể sẽ thấy trong cái video căn 2 phòng ngủ của Duyên. Và đây là một cái ban công đôi kết nối với không gian phòng khách và phòng ngủ nhỏ thay vì là phòng master như là căn 2 phòng ngủ. Duyên nghĩ là trong video thì anh chị sẽ không cảm nhận được cái độ rộng của căn ban công này đâu, mà mình sẽ nhìn vào cái phần này nên là mình có thể thấy được cái bộ sofa là mình biết cái ban công nó rộng cỡ nào rồi đó anh chị. Thì đây là một cái ban công kính đầu tiên tại khu vực thành phố mới Bình Dương. Thì mình sẽ ngắm rất là nhiều view từ công viên trung tâm cho đến view công viên Welcome Park hay là view công viên nội khu ha. Và có một điểm khác so với căn 2 phòng ngủ đó chính là cái phần 3 phòng ngủ, cục nóng máy lạnh mình sẽ không có bàn giao ở trên đây, mà sẽ bàn giao hoàn toàn như là khu vực sân phơi mà Duyên đã giới thiệu lúc nãy.
Ở bên đây là không gian của cái phòng mà chức năng mà nãy Duyên có nói là phòng đọc sách anh chị. Thì bình thường thì mình có thể thiết kế là một cái phòng mà đọc sách, hoặc là mình thiết kế thành bố trí là một cái phòng ngủ hoàn toàn bình thường luôn ha. Và ở đây họ làm một cái chỗ để day bed nè. Thì bình thường mình có thể ngồi đây đọc sách, nhưng mà khi có khách thì mình có thể biến thành một cái giường để cho khách có thể nghỉ ngơi ở đây. Rồi, mời anh chị đi tham quan phòng ngủ thứ hai nha. Mặc dù là phòng ngủ này sẽ không có ban công, nhưng mà bù lại thì anh chị sẽ được bàn giao một cái hệ kính với phần cửa sổ rất là lớn để có thể đón ánh sáng tự nhiên. Và trong căn nhà mẫu này thì họ đang thiết kế thành một cái không gian twin dành cho hai bé nhỏ. Và khi hai bé lớn lên rồi á, thì anh chị hoàn toàn có thể dành cái phòng chức năng kế bên để thiết kế thành cái phòng riêng dành cho hai bé. Thì trong cuộc sống thì mỗi giai đoạn thì chủ nhà sẽ có một cái nhu cầu khác nhau. Thì dù cho nhu cầu như thế nào thì layout căn hộ này đều có thể đáp ứng được hết nha anh chị. Và bên đây anh chị có thể thấy là chủ đầu tư họ sẽ bàn giao cái tủ quần áo y chang như vậy cho mình luôn nha, chứ không phải là cái phần này là cái phần mà thiết kế của nhà mẫu đâu đó. Và qua đây là không gian toilet chung nè anh chị. Thì những gì anh chị thấy trong video này thì họ sẽ bàn giao y chang về cho mình, từ cái bề mặt cho đến những cái thiết bị bàn giao của hang Rohi. Mà Duyên xin đính chính trong cái video clip 2 phòng ngủ, đó chính là cái phần mà bồn cầu treo này nè, là để tham khảo nha anh chị. Thì khi bàn giao, chủ đầu tư họ sẽ bàn giao cho mình cái bồn cầu rời nha. Và trong không gian này rất là rộng luôn á anh chị. Và mặc dù là thiết kế theo phương ngang, nhưng mà cái toilet này rất là tinh tế luôn anh chị. Cái cửa này sẽ không đối diện cái cửa của cái phòng ngủ thứ hai và phòng ngủ còn lại. Cuối cùng là căn phòng đẹp nhất trong căn nhà này, đó chính là phòng ngủ master. Duyên thấy là phòng này khá là rộng ha, 19 m², chưa bao gồm cái toilet đó anh chị. Nhưng mà anh chị nếu mà thích hoành tráng hơn thì anh chị hoàn toàn có thể bỏ cái phần tường này để biến cái phòng này thành một cái phòng master suite rộng tới 30 m². Thì khi trở thành một cái phòng master suite rồi thì ở đó thì mình có thể thiết kế thành cái working closet hay là một cái bàn làm việc cực kỳ riêng tư luôn anh chị. Và trong đây là phần toilet riêng nè anh chị. Những gì anh chị thấy từ màu sắc cho đến vật liệu đều sẽ bàn giao y chang về cho mình. Thì riêng đối với căn 3 và 4 phòng ngủ thì chủ đầu tư họ sẽ có bàn giao thêm phần bồn tắm nằm như thế này luôn nè. Và trong căn nhà mẫu này thì cái phần tường này họ điểm xuyến thêm thôi để cho làm cho nó sang trọng và đẹp. Nhưng mà khi bàn giao họ sẽ bàn giao theo cái tông màu gạch như thế này nha anh chị. Thì anh chị có thể thấy là cái phần mà bồn tắm và cái phần toilet riêng biệt hoàn toàn. Và đối với căn 4 phòng ngủ thì chủ đầu tư họ sẽ bàn giao cái phần bồn sinh này sẽ là bồn sinh đôi luôn, y chang trong những cái khu resort luôn anh chị. Tại thành phố mới không phải là không có những căn hộ có diện tích lớn, nhưng mà những căn hộ có layout đẹp, diện tích lớn và đồng thời là có thể biến hóa linh hoạt tối đa được như thế này thì Orchard Collection là một sự lựa chọn hàng đầu nha anh chị. Thì nếu anh chị muốn tham quan cái dự án cũng như là cần thêm thông tin chi tiết có thể liên hệ với Mỹ Duyên qua số hotline 0922 160 888. Cảm ơn anh chị đã theo dõi và hẹn gặp lại anh chị ở những video sau nha.